Kính chào quý khán giả đang đến với chuyên mục Cải cách hành chính của Đài Phát thanh và Truyền hình Tây Ninh. Quý khán giả thân mến, sau thời gian chuẩn bị tích cực ngày 3 tháng 7 vừa qua, Ủy ban Nhân dân tỉnh Tây Ninh chính thức khai trương đưa vào hoạt động Trung tâm Giám sát Điều hành Đô thị Thông minh và Cổng Thông tin Du lịch Tây Ninh. Đây là kết quả của việc thực hiện ký kết bản hợp tác chiến lược về viễn thông và công nghệ thông tin giai đoạn 2020-2025 giữa Ủy ban Nhân dân tỉnh Tây Ninh và Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam VNPT. Đây cũng là công trình có ý nghĩa đặc biệt chào mừng Đại hội Đảng bộ Tây Ninh lần thứ 11. Trong chuyên mục Cải cách hành chính hôm nay, chương trình xin giới thiệu đến quý khán giả Trung tâm Giám sát Điều hành Đô thị Thông minh, giúp quý vị thêm hiểu rõ về hoạt động và lợi ích của trung tâm này. Kính mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ngay sau đây. Tây Ninh là một tỉnh ở miền Đông Nam Bộ thuộc vùng kinh tế trọng điểm phía Nam với dân số khoảng 1,1 triệu dân và diện tích tự nhiên là 4.035 km². Là một trong 8 địa phương thuộc vùng kinh tế trọng điểm phía Nam, Tây Ninh có nhiều lợi thế, các điều kiện về địa hình, địa chất, khí hậu, đất đai, nguồn nước, lợi thế về tiềm năng du lịch đều rất thuận lợi cho việc tổ chức các hoạt động sản xuất và thu hút nguồn đầu tư trong và ngoài nước. Tuy nhiên, Tây Ninh đang phải đối mặt với nhiều thách thức như hạ tầng thành phố chưa đáp ứng được nhu cầu phát triển, phương tiện giao thông tăng quá nhanh. Trong nội ô thành phố, đường xá trở nên quá tải, hệ thống giao thông công cộng kém hiệu quả, các nguồn lực để phát triển hạ tầng kinh tế xã hội công nghệ cao còn thiếu. Để giải quyết các vấn đề trên, Ủy ban Nhân dân tỉnh Tây Ninh căn cứ vào nghị quyết số 17 ngày 7 tháng 3 năm 2019 của Chính phủ về một số nhiệm vụ giải pháp trọng tâm phát triển chính phủ điện tử giai đoạn 2019-2020, định hướng đến năm 2025. Thỏa thuận hợp tác số 3328 ngày 12 tháng 7 năm 2019 giữa Ủy ban Nhân dân tỉnh Tây Ninh và Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam về việc hợp tác và phát triển trong lĩnh vực viễn thông, công nghệ thông tin và xây dựng chính quyền điện tử, chính quyền số, tiến tới đô thị thông minh giai đoạn 2019-2025. Tháng 7 năm 2019, Ủy ban Nhân dân tỉnh tổ chức đoàn công tác gồm lãnh đạo các sở ngành có liên quan, gồm Văn phòng Đoàn đại biểu Quốc hội, Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân tỉnh, Sở Nội vụ, Sở Tài chính, Sở Tư pháp, Sở Thông tin và Truyền thông, VNPT Tây Ninh đi học tập kinh nghiệm về mô hình tổ chức, cách thức vận hành Trung tâm Giám sát Điều hành Đô thị Thông minh các tỉnh bạn. Trên cơ sở đó, thực hiện đề án thành lập Trung tâm Giám sát Điều hành Kinh tế Xã hội tập trung tỉnh Tây Ninh theo quyết định số 2478 ngày 19 tháng 11 năm 2019 của Ủy ban Nhân dân tỉnh. Sau khi kiện toàn mô hình tổ chức và xác định các dịch vụ đô thị thông minh ưu tiên triển khai, Sở Thông tin và Truyền thông đã phối hợp với VNPT Tây Ninh xây dựng Trung tâm Giám sát Điều hành Đô thị Thông minh và đến nay cơ bản đã hoàn thành. Được sự đồng ý của Ủy ban Nhân dân tỉnh, VNPT đã tài trợ bộ thiết bị màn hình ghép và hỗ trợ thi công hạ tầng cho Phòng Chỉ huy Điều hành Đô thị Thông minh tại Ủy ban Nhân dân tỉnh Tây Ninh vào cuối tháng 1 năm 2020 đến cuối tháng 4 năm 2020 thì hoàn thành. Trung tâm Giám sát Điều hành Đô thị Thông minh bao gồm các phân hệ quản lý. 1. Hệ thống báo cáo thông tin kinh tế xã hội, giúp tập hợp và thống kê số liệu kinh tế xã hội của tỉnh, hỗ trợ cho lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh trong việc chỉ đạo các chính sách phát triển kinh tế xã hội của tỉnh. Hệ thống các chỉ số, gồm chỉ số thu chi ngân sách hàng năm cấp tỉnh, cấp huyện, thành phố, chi ngân sách theo từng lĩnh vực, chỉ số sản lượng các sản phẩm công nghiệp dịch vụ. VNPT đã xây dựng hệ thống tổng hợp số liệu từ dữ liệu từ các sở ban ngành. 2. Hệ thống giám sát môi trường, giúp thống kê tổng hợp số liệu giám sát môi trường nước, không khí, nhiệt độ, độ ẩm tại các trạm thủy văn của tỉnh, hỗ trợ Sở Tài nguyên Môi trường trong công tác quản lý chất lượng môi trường. Hệ thống các chỉ số gồm nhu cầu oxy hóa học, hướng gió, nhiệt độ môi trường, nhiệt độ nước, độ kiềm pH, chất rắn lơ lửng trong nước. VNPT đã xây dựng hệ thống chuyển đổi dữ liệu từ các trạm giám sát môi trường để đưa lên hệ thống IoC. 3. Hệ thống an toàn thông tin, giúp theo dõi các cảnh báo về các nguy cơ tấn công mạng của các loại virus, mã độc trong hệ thống mạng diện rộng của tỉnh, bao gồm các cơ quan nhà nước tỉnh Tây Ninh từ tỉnh xuống tới cấp xã để kịp thời xử lý và khắc phục. Hệ thống các chỉ số bao gồm biểu đồ like tổng hợp các tấn công theo ngày, các vấn đề sự cố mức độ thấp, trung bình, cao, các vấn đề đã giải quyết biểu đồ tỷ lệ các cuộc tấn công, biểu đồ like phân loại dạng tấn công theo ngày. 4. Hệ thống giám sát thông tin mạng xã hội, giúp cho cơ quan tổ chức lắng nghe, thu thập thông tin về lĩnh vực quản lý của cơ quan tổ chức trên các kênh thông tin, để từ đó theo dõi, nắm bắt tâm tư nguyện vọng của người dân, căn cứ để đưa ra những chính sách phù hợp.
5. Dữ liệu hành chính công giúp thống kê, báo cáo kết quả thực hiện công tác giải quyết thủ tục hành chính của Trung tâm Hành chính công của tỉnh. VNPT đã phối hợp tiến hành kết nối chia sẻ dữ liệu thống kê hành chính công đưa lên hệ thống IOC. 6. Dữ liệu ngành y tế giúp tổng hợp, thống kê, báo cáo số liệu công tác khám chữa bệnh của hệ thống y tế công lập toàn tỉnh. Hệ thống các chỉ số gồm thống kê lượt khám chữa bệnh trong kỳ, thống kê các loại bệnh truyền nhiễm trong kỳ, thống kê số ca tai nạn trong kỳ, thống kê lượt tử vong do tai nạn, thống kê 10 nhóm bệnh thường mắc, thống kê chi phí khám chữa bệnh có bảo hiểm y tế. Bên cạnh còn có các biểu đồ thống kê theo từng cơ sở y tế và thống kê nguồn thu ngành y tế tỉnh. VNPT xây dựng các kết nối chia sẻ dữ liệu từ hệ thống quản lý bệnh viện trong tỉnh đưa lên hệ thống IOC. 7. Dữ liệu ngành giáo dục giúp tổng hợp, thống kê số liệu về biến động giáo viên, học sinh, kết quả học tập của hệ thống giáo dục trong tỉnh. Hệ thống các chỉ số gồm thống kê giáo viên và học sinh theo địa bàn, tình hình biến động học sinh và giáo viên theo năm, thống kê trung bình giáo viên, học sinh và lớp học, tỷ lệ phân loại học sinh các cấp, học kỳ 1, học kỳ 2 theo địa bàn, thống kê số học sinh giỏi theo trường, thống kê số học sinh tốt nghiệp theo địa bàn, số vụ vi phạm kỷ luật trong các trường trung học phổ thông và nhiều số liệu thống kê chi tiết khác. VNPT xây dựng các kết nối chia sẻ dữ liệu từ các số liệu hiện có của ngành giáo dục đưa lên hệ thống IOC. 8. Hệ thống camera giám sát an ninh trật tự phân tích thông minh giúp theo dõi, phân tích hình ảnh như nhận diện biển số, nhận diện khuôn mặt, ghi nhận vi phạm giao thông, hỗ trợ các cơ quan quản lý thực thi các biện pháp chấn chỉnh. VNPT xây dựng hệ thống máy chủ vận hành kết nối các camera hiện trường hiện có của tỉnh và hệ thống quản lý phân tích đưa lên hệ thống IOC. 9. Hệ thống quản lý đất đai VNPT ILIS giúp thống kê thông tin đất đai, thông tin quy hoạch đất đai và một số thống kê chuyên ngành địa chính. Cổng thông tin du lịch Tây Ninh. Căn cứ văn bản số 3140 ngày 21 tháng 11 năm 2017 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Tây Ninh giao Sở Văn hóa Thể thao Du lịch chủ trì phối hợp với Sở Thông tin Truyền thông và các đơn vị liên quan tiến hành khảo sát xây dựng đề án du lịch thông minh, đề xuất các giải pháp thực hiện. Thu thập dữ liệu du lịch. VNPT đã xây dựng hệ thống cổng thông tin du lịch, phối hợp Sở Văn hóa Thể thao Du lịch tổ chức các đội thu thập dữ liệu của các địa điểm du lịch trên địa bàn tỉnh. Tổng số địa điểm du lịch đã khảo sát và thu thập thông tin là 21, tổng số khách sạn là 43, tổng số điểm phối hợp cùng Sở Văn hóa Thể thao Du lịch là 10. Chủ yếu là các điểm du lịch trọng điểm và các khách sạn lớn của tỉnh Tây Ninh. Cổng thông tin du lịch Tây Ninh gồm các chức năng chính như sau. 1. Truy cập theo địa chỉ du lịch.taininh.gov.vn có đầy đủ các tính năng hữu ích cho du khách, đơn vị kinh doanh du lịch và cơ quan quản lý nhà nước. Du khách dễ dàng tìm kiếm thông tin về địa điểm du lịch, các địa điểm lưu trú, các địa điểm ăn uống, sự kiện nổi bật, dịch vụ y tế, ngân hàng chỉ bằng một chiếc điện thoại di động hoặc một chiếc laptop. 2. Cổng còn có các tính năng cho phép du khách đặt phòng khách sạn trước, đặt bàn trước tại các nhà hàng quán ăn hoặc tạo một lịch trình du lịch cho riêng mình. Ngoài ra, các đơn vị kinh doanh du lịch được đăng ký trên cổng sẽ dễ dàng quản lý tình hình kinh doanh tại phần quản trị. 3. Ngoài việc truy cập web, người dùng còn có thể sử dụng ứng dụng Tây Ninh Tourist bằng thiết bị điện thoại thông minh trên cả hai nền tảng iOS và Android. Trong thời gian tới, thì Sở Thông tin Truyền thông trên cái cơ sở định hướng chung của Chính phủ cũng như Bộ Thông tin Truyền thông, đó là xây dựng chính quyền điện tử thì phải dựa trên cái sự kết hợp giữa tập trung và phân tán. Thì Sở Thông tin Truyền thông sẽ tham mưu cho lãnh đạo Ủy ban tỉnh để mà lựa chọn thêm một số các cái dịch vụ đô thị thông minh để triển khai trong thời gian tới, như là quản lý đô thị một cách thông minh, rồi du lịch nâng cấp cái hệ thống du lịch, rồi cái giáo dục thông minh, y tế thông minh, cũng như là quản lý về năng lượng trên địa bàn tỉnh một cách thông minh, vân vân. Và đồng thời thì Sở cũng sẽ tham mưu cho Ủy ban dân tỉnh để triển khai một số các cái trung tâm giám sát điều hành chuyên ngành ở một số ngành như giáo dục, công an, y tế và một số địa phương mà được lựa chọn để mà thí điểm xây dựng cái đô thị thông minh trong thời gian tới. Trung tâm Giám sát điều hành kinh tế xã hội tập trung tỉnh Tây Ninh là công trình hướng đến hiện đại hóa hoạt động quản lý nhà nước, hạn chế giấy tờ hành chính, giảm công tác điều hành qua nhiều cấp quản lý, công khai, giám sát một cách minh bạch thời gian kết quả xử lý. Người dân được tham gia tương tác với hoạt động nhà nước,
bước đầu xây dựng nền hành chính thân thiện, phục vụ, hiệu lực và hiệu quả. Đây cũng là công trình trọng điểm của tỉnh có ý nghĩa đặc biệt chào mừng Đại hội Đảng bộ tỉnh nhiệm kỳ 2020-2025 và Đại hội thi đua yêu nước tỉnh Tây Ninh lần thứ 5. Quý khán giả thân mến, chuyên mục cải cách hành chính của Đài Phát thanh Truyền hình Tây Ninh kỳ này đến đây là hết. Cảm ơn sự chú ý quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.